Cảm ơn nhãn hàng bia Tiger Crystal đã đồng hành cùng Have a Sip After Hours. Tiger Crystal tin rằng trong mỗi chúng ta luôn có một đam mê cháy bỏng. Chỉ cần bạn bật sảng khoái, đam mê sẽ bùng cháy cùng bạn vượt qua thử thách. Tiger Crystal sảng khoái luôn đồng hành cùng bạn trên hành trình chinh phục đam mê. Độc thân hay có vợ? Tất nhiên là có vợ rồi. Đâu có đổ mồ hôi đâu. Chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại với podcast Have a Sip After Hours. Xin cảm ơn nhãn hàng bia Tiger Crystal đã đồng hành cùng với podcast này. Trong tập ngày hôm nay, khách mời của mình biết Chris với tư cách là một YouTuber. Hồi lần đầu tiên mình gặp nhau, mình hỏi là bạn có phải streamer không, nhớ không? Và bây giờ thì có là một diễn viên. Đây, giới thiệu với tất cả khán giả podcast Have a Sip After Hours, Chris Devil Gamer, hay còn được biết đến là Chris Phan. Mình với Huy gặp nhau trong một cái chương trình. Lúc đấy là khoảng 2 năm trước đúng không? 2 năm rồi mình gặp nhau. Và hôm nay rất cảm ơn Chris đã đến ngồi nói chuyện, tham gia với Have a Sip After Hours. Và bây giờ mình sẽ nhảy vào cái phần câu hỏi nhanh luôn. Chắc là để tôi uống một nước đây. Ok. Bia ướp lạnh hay là bia uống với đá? Cụ đế. Tại vì thực sự là uống bia dở lắm. Tại vì máu dê, máu ô, máu ô nên là uống một tí thôi, một ngụm thôi, have a sip là coi như là đổ quét luôn á. Chơi game hay là đá bóng? Chơi bóng hay là đá game ta? Chơi game bóng đá đi. Chơi game bóng đá, FIFA hay PES? FIFA. Video nhiều view hơn hay là nhiều subscriber? Nhiều subscriber. Khó đấy. Tại vì khi mà kiểu giống như mình thấy được một cái lượng sub á, mình cũng tự tin hơn và biết là ở phía sau mình luôn có những người bạn sẽ ủng hộ mình. Đúng rồi. Content creator hay là một diễn viên? Cái câu này thật ra dễ này. Rất nghĩa là content creator. Tại vì content creator thì sẽ bao quát hết luôn. Đúng vẫn rồi. Có thể là diễn viên được, vẫn có thể là đạo diễn, vẫn có thể là ấy. Yeah. Không mà đúng. Tại vì là khi mà mình có thể là mình hơi giống nhau là từ bé là cũng có một phần là rất là muốn làm diễn viên. Thì mình mới tạo ra content để mình có thể có cơ hội làm những cái mình thích, đúng không? Truyền ý tưởng của mình. Độc thân hay có vợ? Tất nhiên là có vợ rồi. Đâu có đổ mồ hôi đâu. Xem content giải trí hay là xem content thật là deep? Ít nghĩ là cuộc sống này đã đủ deep và đủ khó khăn rồi, nên mọi người nên giải trí nhiều hơn. Nên xem giải trí nhiều. Đúng rồi, mình làm một ngày chắc chắn là phải rất là mệt. Thường là người ta nói là stress nhiều chứ đâu nói là hôm nay tôi vui nhiều quá tôi muốn deep đâu. Ok, và bây giờ là làm content giải trí hay là làm content deep? Cảm xúc lúc đó sẽ cảm thấy như thế nào thì sẽ chọn content như thế. Kênh của Chris thì chắc là 100% là làm content giải trí, nhưng mà sắp tới đây thì Chris có một cái đặc biệt dành cho mọi người. Có phải là vì mình muốn đem niềm vui cho người khác không? Lý do bắt đầu? Đúng rồi. Lý do bắt đầu Chris thì thật ra là Chris thấy á, mọi người giống như là đi làm này, đi học này, thì mỗi câu sau video thì Chris luôn chúc mọi người có một ngày tốt lành. Tại vì Chris nghĩ là mọi người đã stress quá nhiều rồi đó, thế là chọn một cái video của Chris vào lúc 6 giờ chiều các thứ để lúc đó ngồi ăn với gia đình hay là gì đó để giải trí trong một cái ngày làm việc hay là học tập quá mệt mỏi rồi đấy, thì sẽ hoặc giải trí nhiều hơn. Và ví dụ mình có thể hình dung là như là một người xem có thể xem video vào lúc buổi tối, lúc sau khi học bài hoặc là thay vì học bài. Thay vì học bài đấy mà, đúng không? Đó, thay vì học bài xong cái lại không học bài xong đó bị cô găng, sẽ bị stress, thế là xem video tiếp xả stress. Double view. Lý do mà ngày xưa Chris bắt đầu YouTube, tức là cái thời điểm đầu tiên ấy, lúc nào biết được là mình kiểu muốn trở thành
một người làm content creator trên mạng? Ngày xưa Chris kiểu xem được anh PewDiePie. Đó, Chris xem từ giai đoạn mà anh ấy còn giống như là đi bay qua Ý để cưa Mazia là vợ sau này vợ của anh bây giờ đó. đúng không? Thì là coi như là ngày xưa quay cam kiểu gì á mờ lắm. Đó thì xem từ khi đó thì lúc đó mới nghĩ là ủa sao mà ảnh có thể quay được cái màn hình của ảnh và ảnh chơi game cùng một lúc như vậy, nhìn thấy nó thú vị quá. Để thế mà mình mới kiếm chương trình nào để quay lại cái màn hình và chương trình nào để quay lại webcam để làm giống như vậy. Chứ không có nghĩ là mình sẽ làm như vậy là sau này là nghề, chỉ là up lên để cho mấy bạn trong đại học xem thôi. Đó thì mọi người lại có cái reaction nó tốt quá. Hầu như những content creator mà mình từng gặp, bản thân mình cũng là một người, thì hầu như lúc đầu xuất phát là đều từ kiểu đam mê cá nhân ấy, kiểu Đúng như rồi. là đấy, muốn thỏa mãn chính mình trước, tìm được ra những cái công cụ để stream lại hay quay lại thích mà, đúng không? Đúng rồi. Thì ngoài PewDiePie ra thì Chris kiểu còn thần tượng ai không? Chú Hoài Linh, anh Trấn Thành. Nhưng mà đây là mình đang hỏi về content creator, còn đây là chắc là thần tượng là về vai trò diễn viên. Đúng rồi, tại vì ngày xưa Huy nếu mà hay về quê nha, thì trên những chuyến xe đó sẽ luôn có một cái tivi ở trước cái xe, ngày xưa gọi là xe đò. Đó, đưa về quê đó. Sau đó thì sẽ chiếu hài chú Hoài Linh, chú Chí Tài đó. Sau này nữa thì sẽ có hài của anh Trấn Thành, anh chị Giang đó. Thì ngồi xem mình mới nói là sao mà hay quá, ước gì mình làm được một cái sản phẩm mà để đời được giống như họ, như kiểu là mang lại tiếng cười cho người khác giống như thế. Thế thì nếu mà Chris phải gọi là mô tả cái channel của Chris trong 3 từ, đấy sẽ là 3 từ gì? Giải trí. Thứ hai thì là bài học. Tại vì có những clip mặc dù là nó giải trí trong đó, nhưng nếu mà mọi người xem kỹ thì Chris luôn gửi gắm những cái bài học vào trong đó để chúng ta có những cái bài học trong cuộc sống này, hay là những cái kinh nghiệm mà Chris lỡ mà fail thì coi như là người xem, nếu mà có xem được thì họ sẽ không có fail như Chris nữa, thì họ sẽ bước qua dễ dàng hơn. Cuối cùng nhiều shop. Okay. Mình có xem một cái video Chris phỏng vấn và có nói là Chris là một người kiểu cực kỳ đam mê công việc, tức là hỏi là nghỉ lúc nào thì là nghỉ lúc ngủ. Thế thôi. Nhưng mà đã có một câu chuyện mình được biết là bị lên cơn đau tim. Đúng ngày Valentine luôn chứ, ngày trái tim mà đau tim. Kể cho mình nghe câu chuyện đấy nào. Tức là lúc đó mình kiểu hăng say quá, mình lúc đó được nhiều người biết đến, lúc đó khoảng tầm triệu sub nhỉ. Thì nói về channel về gaming á, thì triệu sub thì là cũng là nằm trong top 1, top 2, top 3 đấy. Đó thì lúc đó kiểu ôi bây giờ căng thẳng quá, mình tự áp lực bản thân mình là ngày đó là phải có clip, tuần đó là phải bao nhiêu clip. Đó thì cứ làm liên tục vậy. Thì mà ngày xưa là kiểu Chris vừa làm, Chris vừa lên content, Chris vừa giận, Chris vừa diễn vai này vừa diễn vai kia, các thứ. Câu chuyện của tất cả những content creator giai đoạn đầu tiên. Xong rồi là sẽ bị lại thức đêm nữa. Mà thức đêm nhiều thì nó ảnh hưởng do là uống nước tăng lực này. Cái đấy là rất là căng, tại vì nếu mà thức đêm sau uống nước tăng lực ấy, nó sẽ bị kiểu tim đập rất là nhanh. Đúng rồi. Và có Chris coi một cái clip ở trên mạng nha, có cái anh kia ảnh uống nước tăng lực nhiều tới nỗi mà lúc mà vô bệnh viện á, là trái tim ảnh mà thở lên giống như là phồng lên như thế này nè, ngay cái chỗ ngực, trời phồng lên nhìn ghê lắm. Đó thì lúc đó là nhớ tới cái hình ảnh đó luôn, rất là sợ. Nhưng mà hồi đấy là năm bao nhiêu? Năm bao nhiêu nhỉ? 2016 thì phải. 2016. Thì sau lần đấy thì Chris nghĩ là mình đã học được bài học gì, hay là kiểu từ đó có cái gì đấy thay đổi từ lúc đấy đến giờ? Từ đó về sau là không dám gọi là thức khuya từ đó, và bỏ nước ngọt, bỏ nước ấy luôn, cho nên là giờ uống nước suối luôn nè. Lâu lâu thèm quá làm tí nước ngọt thôi, nước ngọt tăng lực thôi, chứ không có chọn mấy cái dòng nước tăng lực. Đâu là cái động lực, những cái động lực lớn nhất của mình là gì? Thứ nhất là
có video cho mọi người giải trí này. Những người subscriber của Đúng mình. rồi. Thứ hai á, là mình luôn muốn cái sản phẩm của mình ngày hôm sau phải tốt hơn ngày trước. Nó không có kiểu đi về một cái lối mòn. Đâu là 3 cột mốc mà Chris nhớ nhất? Nếu mà 3 cột mốc thì nó dễ quá. Nút bạc, nút vàng và nút kim cương. Dễ nhớ nhất luôn. Ở những cái điểm đó, ở những cái điểm mà gần đó nhất thì mình sẽ càng bị cuốn vào cái công việc nhiều hơn. Đó. Khi kiểu giống như Huy 90.000 sub đi đó, sắp còn 10.000 sub nữa thôi là lụm cái nút rồi đó, cho nên lúc đấy mình sẽ đúng rồi, cắm đầu hơn nhiều hơn. Trước lúc bắt đầu mình có nói chuyện với nhau là ngày xưa là Chris đang học ngành quản trị kinh doanh, đúng không, và quyết định là rẽ hướng chuyển sang học sân khấu điện ảnh, là một diễn viên. Thật ra không phải sân khấu điện ảnh đâu, sân khấu điện ảnh là kiểu phải thi vào căng lắm, khó lắm. Thì lúc đó thì Chris muốn học lắm á, nhưng mà không đủ tuổi nữa. Không đủ tuổi á? Tại vì theo quy định của trường á là lúc đó là phải thi lại môn ngữ văn. Đấy, thì nói trời, vậy sao nhớ gì đâu, không có ôn luyện gì hết. Nhưng mà lúc đó rất là muốn thi, nhưng mà cũng không có đủ thời gian nữa. Tại vì 24 tuổi là đã coi như là cái cơ hội cuối cùng rồi. Mà lúc đó 25 vừa bước sang 25 cái. Bây giờ mình hỏi về thần tượng ví dụ ở nước ngoài đi. Key and Peele. Hai người, đúng không? Hai người, tại vì xuất thân từ YouTube. Làm những cái skit rồi làm kiểu hài cũng rất là hay, nhưng mà không thể ngờ được là cuối cùng lại đạo diễn phim Get Out. Đó. Đúng không? Thì tại vì mọi người là cũng xuất thân từ YouTube và kiểu bước lên nghệ sĩ, mà chứng tỏ cho cả thế giới thấy là họ có thể làm được những cái điều mà rất là tuyệt vời. Mình cảm giác ấy, hai đứa mình là cũng có một con đường hơi giống nhau. Đúng rồi. Ngày xưa thì Chris kiểu sao nhỉ, không biết gì về phim đâu, nhưng mà tới một hôm á thì Pháp TV lại tuyển người. Đó, thì tuyển viết kịch bản mà không biết gì vậy, không biết cái máy là sẽ bấm nút nào để quay luôn á. Nhìn vô là một con số 0, nhưng mà kiểu thử xem, gửi mail về thì anh Viễn, đạo diễn của Pháp TV á, anh mới reply mail, thì mình rất là vui luôn. Cái sau đó thì đi làm kịch bản, phần kịch bản trước. Mà thật ra vô ngồi á, kiểu đầu mọi người nhạy quá. Lúc đó là làm kịch bản là toàn là diễn viên chính, họ vô họ làm kịch bản luôn, cho nên là không có đội kịch bản nào hết á. Đó, mình vô mình bị khớp, mình bị nó không biết gì hết trơn, mà mọi người làm nhanh quá, nên là Chris cũng phải kiểu cố gắng mà Chris chạy theo, catch up lại. Nhưng mà bản thân của Chris thấy là Chris rất là giỏi trong cái việc mà có thể từ số 0 mà có thể catch up được với một cái việc gì đó. Chris học được từ mấy anh nè, đó, mảng miếng như thế nào nè, diễn như thế nào. Thì tới một hôm, hôm đó thì cũng đi là kiểu hậu cần thôi. Hậu cần thì đi ra cái chỗ làng đại học. Làng đại học thì có một cái hồ đá đó, thì cái khu đó là kiểu giống như khu rừng á. Đó thì Pháp TV hôm đó quay đó, thì cái đó là mọi người lại thiếu mất một diễn viên quần chúng. Cái cho Chris vào đứng ở phía sau á. Đấy. Thì mình diễn, mình mới thấy là mình về mình coi lại, mình thấy diễn vậy là chưa tốt, diễn vậy là cần cải thiện những cái gì đó. Thế là mình hỏi mấy anh. Nhưng mà Chris đồng ý không? Rõ ràng là khi mà mình làm phim hay những cái lúc mình mới bắt đầu ấy, đầu tiên là mình cái sự tự tin của mình ấy nó chưa cao, với cả mình khi mà mình làm xong rồi mình mới có thể nhìn và đánh giá được, đúng không? Đúng rõ ràng là lúc đấy khả năng của mình đâu là mình cố hết sức chứ mình không làm nửa vời. Đúng rồi. Nhưng mà khi mà mình nhìn lại trong một cái sản phẩm ấy, chứ không phải là nhìn lại cái shot đấy nhá, mà có khi là khi nó ra sản phẩm hoàn chỉnh rồi với tất cả mọi thứ, mình nhìn mình mới lấy được cái kinh nghiệm đấy, đúng không? Rồi. Đúng rồi, đâu phải ai vô cái là hay liền đâu. Nhưng mà thật ra cũng phải là có năng khiếu thì mới theo được cái này. Tại vì phải biết coi lại, biết quan sát, và quan trọng là phải biết năng khiếu là chỗ tìm ra mình sai chỗ nào cơ. Đúng rồi. Mà không biết sai luôn là thôi thua luôn.
Thì trong tương lai gần thì Chris có dự án nào liên quan đến điện ảnh hay muốn thử sức với phim truyền hình không? Phim truyền hình thì Chris chưa được đóng. Chris cũng muốn đóng thử một phim truyền hình. Về điện ảnh thì Chris cũng có một vai rồi. 5 năm sau thì chưa dự án nào mời. Thì Chris có thể kể cho mình nghe về cái phim điện ảnh mà Chris đã tham gia không? Cái phim điện ảnh Chris tham gia là cái phim Võ Sinh Đại Chiến. Thì vai của Chris trong đó là đại sư huynh. Khá kiểu Châu Tinh Trì á, không biết gì hết nhưng mà rất tỏ ra biết gì hết. Thì lúc mà ra cũng hồi hộp lắm, không biết sao nữa. Thì Chris mới coi những cái bài review, những cái bài đánh giá của các anh chị chuyên môn á. Thì reaction của mọi người ở trong rạp lúc đó là khen cái vai diễn rất là nhiều. Mỗi lần mà xuất hiện thôi là thấy mọi người vỗ tay cười đúng đó không? Thì là thấy mình ấm lòng khúc đó Đó là rồi. cái điều chắc là hạnh phúc nhất ấy, khi mà được xem một cái vai. Sau đấy mình đi xem lại. Chris có đưa gia đình đi xem lại phim không? Có bố mẹ đưa đi xem đi xem lại, xong rồi cũng có ngó ngang ngó dọc coi khán giả có cười không, thì khán giả cười thì đó. Ba cái điều mà Chris thích nhất trong diễn xuất. Đóng quần chúng đầu tiên. Đóng quần chúng. Tại vì khi mà mình bước lên từ số 0 á, mà mình sau này được một vai có thoại, sau đó mình được một vai nam phụ, sau đó mình được một vai chính, thì mình sẽ trân trọng cái giây phút mà mình bước lần đầu tiên vào một cái vai đầu tiên hơn. Với cả có phải là vì mình thấy là mình đang được level up không? Mình thấy mình đang tăng cấp lên đấy. Đúng rồi. Cái thứ hai nha, đó là coi lại từng cái sản phẩm của mình từ trước tới giờ. Là nếu mà bây giờ Chris mở lại một cái đoạn phim, Chris đóng quần chúng, thì đó là quỷ này đó, gì mà diễn đơ dữ. Đó. Sau đó thì lúc này đã có cái sự cải thiện bản thân chưa? Lúc này thoại nè, thoại có vô tâm lý hay chưa? Các thứ. Nhưng mà Chris có phải người khó tính khi nhận xét bản thân mình không? Tại vì mình cũng là một người rất khó tính. Chris cực kỳ khó khi mà nhận xét bản thân. Chris cũng có chia sẻ một lần là thực ra đôi khi không phải lúc nào cũng mình cũng là một người quá vui vẻ hay là gọi là nhoi ở trên như ở trên video. Thì thực ra Chris ở ngoài thì bạn tự nhận xét mình là như thế nào? Sao nhỉ? Ví dụ nha, Chris nãy đi từ trên đây, đi qua cái cầu thang đi xuống gặp Huy, thì ra cũng hồi hộp lắm. Có lẽ là nó do cái ngày xưa cấp 2 Chris bị tự kỷ, kiểu mình còn nhỏ quá mà mình phải đối mặt với nhiều thứ quá, nên là mình không biết phải làm nó như thế nào. Thì lúc đó mình chỉ có đội nón để che mặt mình lại thôi. Mình cảm thấy là trong cái nón đó mình an toàn. Thí dụ bây giờ kiểu Chris đã tự tin hơn thì nhìn thẳng vào mặt ai đó, nhưng mà ngày xưa là có cái nón che thế này đó, thì mình nhìn thế này thôi. Tức là mình nhìn được người ta, nhưng mà từ góc mắt của Huy mình khó. Đúng rồi, không thấy thấy được, nhìn được mắt mình. Đúng rồi. Mình nghĩ là mình hiểu một chút. Tức là do là lúc nhỏ có nhiều chuyện xảy ra, rồi xung quanh môi trường làm cho bạn cảm thấy không tự tin lắm. Nhưng mà cuối cùng điều gì giúp mình vượt qua được cái đấy? Nói vượt qua thôi, nhưng mà thật ra vượt qua không hết. Tức là mình nghĩ là mình sẽ không kiểu như là hoàn toàn kiểu biến thành một người khác, nhưng mà mình như kiểu mình nó mọi kiểu thứ mình tốt lên ấy. Tốt lên hơn. Trông thấy. Nếu mà ngày xưa thì Chris sẽ im, ai hỏi gì thì trả lời đấy thôi. Nhưng mà khi mà Chris nhận ra là mình phải nói chuyện với mọi người nhiều hơn á, khi mà làm video thì cũng phải nói chuyện nhiều hơn này, hay là ra ngoài cũng phải cố gắng nói chuyện nhiều hơn để mình học người khác qua cái câu chuyện mà mình nói luôn đó. Thì mình thấy là nó tốt cho bản thân và công việc của mình hơn. Nó cải thiện cái tính mà bị sợ nhút nhát khi mà ở chốn đông người á. Hay là Chris đi taxi đi, thì lên taxi các thứ, có nhiều anh taxi kiểu anh cũng nhận ra, anh cũng xem. Anh nói ôi Chris hả, anh xem em nhiều đó, anh thích em lắm luôn á, mà sao ở ngoài đời im vậy em? Mọi người sẽ luôn luôn có cái hình ảnh là mình phải như thế không? Lúc nào mình cũng nhiều năng lượng. Cái này mình cũng được nói rất là nhiều. Nhiều khi đi ra ngoài gặp bạn của bạn ấy, nói là thế
kiểu trên video anh nói năng hoạt bát mà sao em ở ngoài kiểu im thế, trông em cứ đần đần thế. Mình hỏi là bạn có bao giờ cảm thấy kiểu buồn hay là không thích khi mà ở trên mạng có nhiều người gán cho bạn mác là kiểu thiếu gia? Nói về chuyện thiếu gia nhá. Ngày xưa đi học là đã bị gán mác thiếu gia rồi. Mặc dù lúc đó là thề luôn là nhà chỉ có 2 bố con, 2 cha con á, phải nói là nghèo thấy bà. Rất nhớ là World Cup 2006 tổ chức ở Đức. Thì hôm đấy thì 2 cha con mới học về, thì cha hay chở đi học về á, thì ghé mua gói xôi. Đó, nhưng mà chỉ mua một gói thôi. Cha thu nhập rất là thấp, coi như là sao ta, phải nói là cha làm lại từ bàn tay trắng. Lúc đó là mọi thứ là coi như đổ sập xuống đầu nhà Chris vậy đó. Cái cha mới mua gói xôi đó và cha nhường cho Chris ăn. Chris nhớ luôn trận đó, trận Đức đá đầu tiên khai màn. Chris có chia sẻ là đấy là giai đoạn tuổi thơ đúng không? Rất nhiều chuyện. Khi mà bị gán cái mác như thế, mặc dù là mình biết là cái câu chuyện của mình thực sự nó như nào, hay là mình phải nỗ lực như nào để làm được tất cả mọi thứ như bây giờ đúng không? Thì lúc đấy trong đầu Chris kiểu nghĩ gì? Đầu tiên á là mình không hiểu tại sao là mấy bạn lại gọi mình là kiểu thiếu gia các thứ. Tại vì cha của Chris á thì lúc nào cũng muốn cho mọi thứ nó chỉnh chu á. Giống như trong cách mà Chris làm một cái sản phẩm gì đó thôi. Mọi thứ chỉnh chu, nhiều khi bị thành ra là bị độc đoán với cái sản phẩm đó luôn á. Đó là nó phải chỉnh chu từng ly từng tí đó. Từ cái cách mình đi ra ngoài, mình có thể là mình ngay ngắn đúng không, từ đầu tóc cho đến đấy trang phục cái gì đấy, nó phải ăn mặc cái thứ thì mức đúng không? Thế là bị kêu là thiếu gia. Nhưng mà có lúc là cha của Chris rất là giỏi, cho nên là có lúc ông làm lên thì giàu thật. Đó thì, nhưng mà giàu xong lại fail. Thì theo Chris nhớ là cha của Chris thì làm lại từ con số 0 là 3 lần. 3 lần. Nói thì cho mọi người không tin thôi. Nói giàu làm gì nghèo được. Đã giàu làm gì nghèo được. Nó không có đâu. Nghèo trong chớp mắt luôn đó. Trong cái lúc mà như lúc nãy Chris có nói là kể cả giai đoạn mà phải vào viện đúng không? Tức là lúc mà mình đang ở trong trạng thái kiểu mệt mỏi nhất, có bao giờ suy nghĩ về cái việc kiểu mình muốn chậm lại hay là dừng lại, hay có khi nào mình kiểu cảm thấy áp lực đến mức mà mình nghĩ đến những cái chuyện kiểu từ bỏ hay gì không? Nếu mà nói về từ bỏ thì chắc không. Tại vì Chris lì lắm. Thì sau những lúc khó khăn đấy, Chris đã làm gì để kiểu mình lấy lại được tinh thần, tìm lại được cái sự sảng khoái của mình? Mệt quá, stress quá, buồn quá thì chạy vô kiểu vợ đây ôm. Anh mệt quá, xong kiểu ôm nhưng mà kiểu buông lỏng ấy, cứ cho vợ ôm ghi mình lại, buông thả lỏng cả người ra luôn. Nhưng mà trước lúc có vợ hay sao? Trước lúc có vợ thì chỉ nói với cha thôi. Nhưng mà cha kiểu cha cũng đã làm nhiều rồi, mà tới bây giờ tới tuổi nghỉ hưu rồi mà cha vẫn làm. Tại vì hiện tại thì nhà cũng đang khó khăn. Lại một cái dòng tuần hoàn đó. Chris có gặp vấn đề gì trong 2 năm mà dịch đấy, thì nó có ảnh hưởng nhiều đến công việc với cả cuộc sống của mình nhiều? Có thì nói chung là Covid mà, thì chúng ta sẽ mất người thân thứ, chậm lại, không làm được những cái dự định đúng ra phải làm sớm hơn. Tự nhiên có cái dịch này, cái Chris không được đi sang Tây Ban Nha này, tại vì có một lần là Chris sang Madrid. Mình đã xem rồi. Và hồi đấy là kiểu rất là cách đây cũng 3 năm đúng không? Đúng tại rồi. Vì mình nhớ là lúc mình xem clip đó mình kiểu ông ấy kiểu sướng vãi, tự nhiên được sang tận kiểu sân tập của Real Madrid, kiểu ở ngay gần đúng xem rồi, người ta tập luôn ấy. Xong rồi mình thấy Chris dê bóng xong sút quả cho phải sút mạnh. Đó thì kiểu đúng ra nếu không có cái dịch thì
La Liga lại mời Chris sang một lần nữa, tại vì họ rất là thích kiểu nói được tiếng Anh, cái nội dung họ muốn truyền tải tới khán giả. Hay là sản phẩm tự truyện hay là sản phẩm phim này đúng ra là trong năm nay là xong rồi. Tức là nó đúng ra là phải là từ trong năm 2021 hả? Chứ năm nay là 2022 này. Đúng là trong 2021 là đã xong rồi. Mình biết là Chris sắp tới sẽ có một cái dự án khá là thú vị. Đó là cái tự truyện. Thì Chris có muốn nói gì cho mọi người khán giả của Have a Sip nghe thêm về cái dự án này của Chris không? Anh nói là cảm ơn cha này, cảm ơn mẹ, cảm ơn cuộc đời đã cho Chris cái trải nghiệm đó để Chris làm nên cái tự truyện này. Nếu mà ngày xưa kiểu được giàu quá rồi, cưng trứng hương như hoa thì làm gì mà có trải nghiệm để mà làm ra được cái sản phẩm đó. Và nó có giống như là một cái kiểu như là tribute, tức là một cái kiểu như là lời cảm ơn cho ba mẹ mình nữa. Đúng rồi, lời cảm ơn cho ba mẹ và đặc biệt là cảm ơn cho khán giả. Bởi vì khán giả họ cũng muốn biết về Chris nhiều hơn ấy. Đấy. Nhiều khi họ không biết tên thật, nhưng mà cái từ chuyện này là biết tên thật đấy. Bây giờ là 2022 rồi, là vừa bắt đầu. Ngoài cái tự truyện ra thì dự định của Chris trong năm nay sẽ có nhiều lắm. Tại vì thứ nhất là vẫn làm content creator và phục vụ cho mọi người những cái clip giải trí. Nhưng mà song song với đó là Chris cũng cho mọi người thấy qua cái clip tự truyện là Chris có thể làm được nhiều điều, từ diễn viên tới đạo diễn, hay là tới sản xuất ra một cái sản phẩm hoàn chỉnh, chỉnh chu giống như các anh nghệ sĩ. Chris được trải nghiệm, được học theo. Thì tiếp theo Chris sẽ có một bộ phim dành cho tất cả mọi người. Bộ phim? Bộ phim đó là sẽ là web drama. Web drama. Nhưng mà chủ đề của nó cũng rất là thú vị và mọi người sẽ không nghĩ tới và không đoán được đâu. Không đoán được luôn. Không đoán được đâu. Có gợi ý gì không? Có gợi ý gì một chút thôi, tức là không cần phải nói ra là nó liên quan cái gì, mà một chút gợi ý thôi, để mọi người một tí thôi. Rồi, một tí thôi nha, là nói cái là mọi người sẽ đảm bảo là sẽ rất là hóng. Tại vì bộ phim này là ước muốn của tất cả mọi người luôn. Wow. Giờ tôi cũng đấy. Muốn biết luôn. Đó, ước muốn của tất cả mọi người. Trong chúng ta ai cũng phải ước muốn cái đó. Có liên quan đến Covid không? Không. Cái dự án này thì Chris đã lên ý tưởng lâu chưa? Chris lên chắc năm ngoái luôn rồi. Từ năm ngoái. Thật ra là cái tự truyện này á, Chris đã muốn ra hồi sinh nhật của Chris cơ. Là 1 tháng 6 năm ngoái. 1 tháng 6 1 tháng 6 gửi tới Thiên Nhi. Okay. Thì Chris muốn ra ngay đó cơ, nhưng mà lại dính Covid các thứ. Đúng. Cho nên là cái tự truyện mà Chris quay trong 3 ngày, mà 3 ngày mỗi ngày 3 tháng. Có thêm thời gian gọi là post production. Mình có thêm thời gian mình dựng, rồi mình tinh chỉnh, rồi mình đúng thêm rồi thoại rồi các thứ, đúng không? Quay cái tự truyện của Chris là tổng cộng là 3 ngày. 3 ngày. 3 ngày. Khi mà mình xem thì mình cảm giác là lâu hơn. Tại vì mình thấy nhiều nơi, nhiều địa điểm, nhiều bối cảnh, thì mình cảm giác là sẽ lâu hơn. Nhưng cũng có thể 3 ngày. 3 ngày. Còn một số những cái footage khác thì là lấy từ chính clip cũ của Chris, đúng không? Đúng rồi. Clip cũ thì lấy tượng trưng để tượng trưng cho cái bây giờ. Cái intro thì là mới chứ, đúng không? Đúng rồi. Là quay riêng cho cái tự truyện đấy. Thú vị nhất là bối cảnh đó, những con người đó lại xuất hiện. Và mọi người nhận ra mình khi mà mình bước về cái bối cảnh đó. Tại vì Chris quay bối cảnh đó chính là nơi đấy luôn. Nơi đấy luôn. Original luôn. Đúng. Không phải là set hay đúng rồi, lên. không có dựng lên. Thì thường á là kiểu mình sẽ không tìm lại được những cái bối cảnh đó để quay lại. Nhưng Chris đòi là phải quay ra đó.
Nhưng mà khi mà đi tới á thì những người ở đó nhận ra, cho nên là có trong cái phần behind the scenes. Và cái tự truyện này Chris là người viết, cũng là đạo diễn. Tự truyện này á, Chris với lại một bạn là bạn bên bạn đó là Phước Nhân, thì cùng ngồi lại với nhau. Nhiều khi Chris viết nó sẽ không có hay bằng một cái người mà họ giỏi về làm biên kịch, văn, không phải là làm biên kịch mà là viết truyện trước. Viết truyện trước. Ok. Chris kể lại câu chuyện, xong rồi hai anh em ngồi lại rút gọn nó, rút gọn nhất có thể. Chứ thật ra kể nửa thì còn dài lắm. Chris có nghĩ là sau này đấy cũng là một lĩnh vực mà ngoài diễn xuất, ngoài content creator, một suy nghĩ là thử sức với vai trò mới đạo diễn. Thực ra như này thì cũng đã là đang thử sức rồi. Đang thử sức. Tại vì cái tự truyện thì Chris nghĩ đâu có ai làm về cuộc đời của mình tốt bằng mình đâu. Đúng rồi. Không có một đạo diễn nào có thể làm tốt cái phần đó bằng chính bản thân mình. Bây giờ nếu Chris làm một video mà kiểu thật sự sảng khoái, kiểu mình tất cả mọi thứ đúng theo ý mình, perfect như là kiểu tính của Chris, thì nó sẽ là về gì? Nói về chủ đề nhé. Nói về chủ đề thì đối với Chris chủ đề không quan trọng đâu. Cảm xúc lúc đó của Chris thấy game này hay, chủ đề này hay, cái sự việc này hay, thì Chris sẽ đem vô. Chris làm hài lại rồi, luôn muốn cho nó là hài, nhưng phải có một cái câu chuyện, một cái sự gợi gắm cho người xem ở phía sau, thì cảm giác là sướng. Xong rồi được nhiều người xem nữa vào buổi tối đó. Sau khi public khoảng 6 tiếng đó, bắt đầu lướt lên coi cái performance của video đó. Okay. Đó, xong sướng. Nhưng mà qua sáng ngày hôm sau nha, quên nó đi, lại tiếp tục bắt đầu với một cái chương trình mới. Hôm nay mình ngồi đây cũng nói được rất nhiều chuyện. Cảm ơn Chris có những chia sẻ rất là hay, và đây có những điều mình có thể học được luôn. Đó là khi đã làm xong một cái video rồi, thỏa mãn với nó thì ngủ dậy nên quên nó đi. Đúng rồi. Thực ra thì mình cũng quên nó đi, nhưng mà mình lại không kiểu hay bắt đầu một cái mới ngay lập tức ấy. Mà không, nhưng mà thật sự cái tính đó Chris cảm thấy, hay là Chris nói với vợ Chris á, vợ Chris nói là cái tính đó xấu. Mình chưa có vui với bản thân mình chưa vui đủ mà lại cắm đầu vào làm là mình lại buồn tiếp á. Và chúc cho những cái dự định trong năm 2022 của Chris là thực hiện được hết, và tự truyện bao giờ sẽ ra mắt? Sản phẩm tự truyện của mình sẽ ra mắt vào ngày 18 tháng 1 năm 2022 trên kênh của Chris Devil Gamer vào lúc 19 giờ nha các bạn. Nên là nếu các bạn có xem podcast Have a Sip After Hours thì hãy nhớ là 18 tháng 1 Chris tự truyện. Có tên hay là có cái tên gì riêng không, hay là nó là tự truyện Chris. Nó tên là tự truyện Chris Phan. Còn bây giờ thì hai mình chào khán giả của podcast Have a Sip. Không, thật sự là mọi người nghĩ đây là nước suối thôi, nhưng mà đây là rượu đế đó. Rất say đấy. Giờ không lẽ lên xe của ổng la làng lên. Hi, xin chào các bạn, là đạp xuống luôn. Tức là mọi người thì chỉ là không quen thôi, chứ còn nếu mà khi mà được ở với mình lâu ấy, thì sẽ được thấy hết. Đúng rồi. Tức là ví dụ khi mà ở bên cạnh mình lâu thì sẽ thấy là đấy, mình sẽ có những khoảnh khắc mình cũng deep chẳng hạn. Nhưng mà rồi cũng sẽ thấy cái tính cách vui vẻ đấy. Người mà sinh ra mà giàu sẵn á, họ sẽ không có trải nghiệm nhiều. Ngày xưa Chris cũng có từng đi dạy đá banh, thì Chris thấy là những mà trẻ em nào mà xuất thân là nghèo nhé, với lại một em bé mà xuất thân từ một gia đình mà giàu, mà kiểu cưng con cưng như cưng trứng á, thì cái em bé đó sẽ không có nhiều trải nghiệm bằng cái em bé mà nghèo đâu. Thì chắc là có thể sẽ được bảo vệ hơi kỹ hơn. Nhiều khi là một cái món ăn rất bình thường mà cái em bé giàu lại không có, không biết đến luôn. Ví dụ ruột vịt nè, hay là
trứng vịt lộn hay bột chiên nè, đó nhiều khi là đúng rồi, được trải nghiệm những thứ nó đời rất thường. là đời thường, bình thường. Đó thì sao nhỉ, mất cái luồng suy nghĩ kia rồi. Sorry, tại vì cắt ngang. Không sao để xíu nhớ liền. Thực ra thì trải nghiệm của mình không giống nhau đâu, tại vì là đây mình có thể thấy là Chris chia sẻ về công việc rất đam mê làm YouTube căng rồi, thậm chí còn bị ảnh hưởng sức khỏe. Còn mình thì lại là một trường phái khác hẳn. Tức là mình có thể nói là một YouTuber lười. Cái nút bạc của mình ấy, cái nút bạc của mình là thực ra lúc đấy là mình đã được qua rất là lâu rồi. Tức là qua cái mốc đấy rất là lâu, và mình cũng không biết là cái hồi đấy ấy là cái nút bạc, chắc cái nút bạc kiểu thời 2012, kiểu nhìn nó khác hẳn bây giờ ấy. Xong rồi kiểu lúc đấy là qua cái cột mốc mà được nút bạc rồi, nhưng mình cũng không biết. Xong rồi lúc mà lên mạng search thì mình mới biết là hóa ra là mình đã được nút bạc từ rất lâu rồi. Thế là đăng ký, phải liên lạc với cả YouTube ấy, hỏi ê nút bạc em đâu. Xong rồi không trả lời. Xong rồi khoảng tháng sau họ gửi về một cái package, thì mở ra là cái ghế, không phải là cái nút bạc. Thế xong rồi lại phải chờ rất là lâu. Kênh của Chris là một trong những kênh gaming cá nhân, đúng không, đầu tiên của Việt Nam được nút kim cương. Mình phải hỏi thật là cái nút kim cương nó như nào, tại vì mình cũng ở YouTube nên mình chưa bao giờ được nhìn thấy nó. Huy có ra tiệm vàng hay tiệm trang sức á, thì Huy thấy một cái nhẫn kim cương thì thấy nhìn đã, đúng không? Đó, nút kim cương nó bự gấp cả trăm lần. To, nó nặng không? Cảm giác lúc cầm lên nó như rất nặng nha, và được ship qua bằng một cái vali. Ngày xưa tôi tưởng là ship qua bỏ bơm nhậu. Sợ kiểu giống như là coi mấy phim hành động riết á. Đó, mình mở ra sợ bỏ bơm, nhưng mà không có, mà nó nặng thật. Nó nặng mà Huy phải cầm hai tay. Nếu mà cầm một tay mình sẽ bị cầm trì xuống vậy luôn. Đó, đây là game, tại vì là bình thường mình chỉ đá FIFA thôi. Và chơi khoảng độ 1-2 game song song. Và cái game Ghost of Tsushima này cũng là một trong những game mà mình rất là thích kiểu stream ấy. Riết bị cái nha. Đây là tại vì sao Riết nói là chơi 100%. Tức là chơi hết game thì nó cũng không được 100% đâu. Đúng rồi, nó chỉ được 6 mấy, 7 mấy thôi. Đúng rồi. Phải làm tất cả những cái quest rồi tất cả những cái ẩn sau đó. Đấy, đúng rồi. Kiểu đi từng cái giếng nước một. Đó. Thứ lên, đúng không? Đó là Riết nói là Riết bị perfectionist, kiểu một người kiểu hoàn hảo, làm cái gì nó cũng khó tính hết. Bị tức á. Bây giờ bị nhìn vô một cái list của mình á, trăm các thứ. Amazing, Spider-Man các thứ ấy. Thì Spider-Man 100% hết. Thì nhìn tới Spider-Man là hồi đấy mình không được cái bộ cái bộ cởi trần, cái bộ Peter Parker ấy. Cái bộ đó thì Huy đi làm các nhiệm vụ mà ở trường đại học là sẽ được. Cái này nhiều ẩn. Tức là đấy, chỉ còn thiếu đúng cái bộ cuối cùng đấy thôi, còn lại mấy bộ kia thì cũng unlock được. Ok, mình không, nhiều khi mọi người thấy tôi dẫn chương trình được á, đuổi ông. Nhưng mà tôi sẽ mời là ông. Nhớ nhá.